Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Học Vlog và mình là Văn Học Lazada. Và hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục review các cái sản phẩm trên sàn thương mại điện tử Lazada nha các bạn. Ở đây thì mình có trước hình như là mình có làm một cái combo rồi, nhưng mà hôm nay mình sẽ làm test chi tiết một cái con em thiết bị, đó chính là ở đây chính là cái em tai nghe Bazi BM-M1 này nhá. Ok. Tôi có thể nói rằng Bazi là một trong những cái nhà sản xuất phụ kiện ở Việt Nam khá nổi tiếng. Họ chuyên sản xuất khá nhiều các loại phụ kiện như là cáp sạc nhanh này, củ sạc nhanh này, những cái cáp sạc Type-C Quick. Đây là một cái củ sạc Quick 3.0 dây sạc nhanh. Và có cả sản xuất cả những cái phụ kiện như là tai nghe. Và Bazi được coi là một hãng phụ kiện điện thoại công nghệ sản xuất tại Việt Nam đang được rất nhiều người trong nước ủng hộ và đánh giá cao. Và để phục vụ đông đảo lượng khách nhiều hơn thì họ luôn liên tục ra những cái mẫu sản phẩm mới. Và chi tiết về các cái sản phẩm mới các bạn có thể truy cập website của Bazi nha các bạn. Những chi tiết về những cái sản phẩm mới thì anh em có thể truy cập website bazi.com.vn. Ở đây thì mình cũng vừa check qua một chút thì hiện tại em Bazi M1 này trên site của Bazi thì đang bán với giá là 150.000. Còn ở trên Lazada thì cái này đang bán giá là rẻ hơn, chỉ có 95.000 thôi. Nếu anh em mà quan tâm đến sản phẩm tai nghe Bazi M1 này thì mình sẽ để link ở dưới phần mô tả video, anh em có thể kích vào đặt mua ở trên Lazada nhá. Ok. Rồi, không lung tung liên thuyên nữa, và bây giờ chúng ta sẽ đi vào review chi tiết về cái em Bazi này. Mã của nó là Bazi M1. Bazi là viết tắt của doanh nghiệp họ ở Bắc Giang nha anh em, viết tắt của Bắc Giang. Đó là cái xưởng sản xuất của hãng này. Rồi, và đây là một chút thông tin về thông số kỹ thuật của nó. Con này nó sẽ sử dụng jack cắm là 3.5 inch. Và màu sắc ở đây thì mình có là phiên bản màu xám. Hiện tại anh thấy ở trên site của Lazada thì nó cũng chỉ có duy nhất là màu xám bạc này thôi, không có thêm màu khác. Và đây độ nhạy của nó sẽ là 100 decibel cộng 3. Ở chiều dài của cáp này thì con M1 này thì nó sẽ dài là 1,2 m. Như vậy thì cũng có một số mình có review một số mã thì nó có thể dài tới 1,25. Con này chỉ có 1,2 thôi. Rồi, và cái về điện trở của nó sẽ là phần 32 ohm. Công suất thì sẽ là 5 mW. Và công suất sau đây nó có một cái rate 3 mW này, chắc là công suất ngưỡng nhỏ nhất. Rồi, mức suy hao là 5%. Tần số thì sẽ phát từ 100 đến 200 Hz. Cái cơ sở Bazi đây, Bazi Tech ở Bắc Giang luôn này, viết tắt của thành phố Bắc Giang đến tỉnh Bazi. Đó, website của họ này bazi.com.vn. Rồi, các bạn có thể thấy rằng cái hộp ngoài của Bazi làm cũng rất là đẹp luôn anh em ạ. Hộp ngoài của Bazi thì có tông màu đỏ, nhìn cũng khá là đẹp. Mình rất thích cái tông đỏ đen này nhá. Sản phẩm này thì không còn là như siêu nhá. Trước mình có làm video về mở hộp rồi. Đây thì mình sẽ đánh giá chi tiết em này. Chúng ta sẽ nghe thử và test xem như nào. Nhưng mà cũng sẽ mở cho anh em xem bên trong cái tai nghe Bazi nó sẽ có cái gì. Đó. Nhưng bên trong anh em sẽ có là một cái tai. Đây. Nói chung là một cái sản phẩm của Việt Nam mình thấy rằng họ gia công cũng chấp nhận được với giá thành cũng rẻ, không để nói quá là chát. Rồi, cái phần dây này thì được bện ở ngoài là một lớp có thể là được phủ một cái lớp có thể là chống nước anh em ạ. Và bên trong nó thì được bện xoắn để gia cường cho cái sợi tai nghe này, để nó có thể chống được những cái mà sự va đập, nhưng anh em có thể rằng rất nó sẽ không bị đứt. Khá là hiện đại và rất giống một số các cái tai nghe khác trên thị trường. Về cái đầu jack thì sẽ sử dụng chuẩn là 3.5. Và cái đầu cắm thì anh em sẽ thấy là màu bạc. Và cái đầu tai nghe này thì cũng sẽ thấy là màu bạc. Đó. Cái này thì không phải dạng là earphone nha anh em. Earphone là dạng sẽ nhét rất là sâu. Cái này thì nó lại dạng hơi khác, mình thấy giống cái tai nghe iPhone 5S. Đó. Đây, cái phần lỗ thoát thì nó sẽ ở đây. Đó. Và cái đầu tông của cái này nó sẽ là cũng màu bạc. Ở trên này thì mình không thấy có logo của Bazi, chỉ có duy nhất ở trên jack cắm này thì các bạn sẽ thấy rằng logo của Bazi thôi. Tiếp theo là có một phần quan trọng nữa, đó chính là cái phần mic. Đây chính là mic thoại của em tai nghe này. Và nó sẽ có nút nhận cuộc gọi ở đây. Đó. Phần dây ở phía trên thì mình đánh giá là khá là mỏng. Vậy khá là mỏng anh em ạ. Cái dây mặc dù cái dây này thì được, mặc dù có cái lớp mà chống nước này, nó bện một lớp như kiểu lớp keo ấy. Tuy nhiên là mình thấy nó khá là mỏng, vậy hơi mỏng. Ok,
Ok, nếu mà mỏng thì chúng ta đeo nghe chúng ta sẽ thấy nó nhẹ hơn. Đó. Và trên tai này thì nó phân biệt rất rõ là tai nghe kênh trái và kênh phải các bạn, left và right. Này dễ cho anh em đỡ bị đeo nhầm. Mà nếu đeo nhầm thì cái lỗ thoát này nó sẽ bị vướng nhá. Nếu mà kênh tai left mà anh em đeo tay phải thì tiếng nó sẽ bị thọt ra ngoài, tại vì cái thoát nó thoát ở trong ống tai là cái hướng này nhá. Rồi bây giờ chúng ta sẽ nghe thử nha. Rồi đó là cái phần mà trên tay nhanh, bây giờ là sẽ là phần trên tai, chúng ta nghe thử. Rồi. Một dây này nó sẽ dài là 1,2 m, nó cũng sẽ khá là dày. Bây giờ mình sẽ test thử là chúng ta đeo xem cảm nhận nó sẽ như thế nào nhé, xem có bị đau tai, buốt tai gì không. Đây, lợ là right này, chúng ta sẽ đeo bên cánh tay phải này. Chú ý phải đeo đúng chiều nhá. Nếu mà các bạn đeo không đúng thì chất lượng âm thanh nó sẽ bị giảm đi khá nhiều, tại vì cái tai này nó thiết kế khá là đặc dị, là cái lỗ thoát tai này phải đúng theo kênh của nó. Cảm nhận đầu tiên của mình khi mà đeo cái tai này thì nó cũng không đến nỗi là quá là tệ anh ạ. Mặc dù nó không có những cái đệm cao su, một số các bạn thích đeo earphone thì nó sẽ cái đệm cao su nó sẽ đỡ mút, nó đỡ rát hơn. Cái này cái mặt này nó bằng nhựa, cũng được. Nói chung là cảm giác khi đeo cũng thấy không đến nỗi là quá tệ, khá là thoải mái bạn. Tiếc là dây nó hơi bị xoắn một chút anh em ạ, dây hơi xoắn. Rồi, mình có cảm nhận là cái tai này nó không có khả năng lọc ồn khá là kém anh em. Một số tai như là trước mình làm về tai eForce Aurora thì khả năng lọc ồn của nó khá là tốt. Tai này đeo vào có cảm giác thì mình vẫn có thể nghe thấy những tiếng bên ngoài nó lọt vào khá là nhiều. Rồi bây giờ chúng ta sẽ test thử là chúng ta sẽ nghe thử nhạc ở trên điện thoại này xem như thế nào nhé. Thế này. Tăng hết cỡ này. Mình cũng không biết là nó có tiếng ra ngoài hay không, nhưng mà chất lượng âm thanh thì mình thấy cái bass của nó khá là nhẹ. Nói chung thì cái chất lượng thì cũng không đến nỗi là quá tệ. Nghe thì cũng mình đánh giá là ở mức nghe được. Hay thì cũng không phải là thật sự xuất sắc với cái tai nghe Bazi M1 này. Đấy, không biết anh em nghe có cái tiếng nó lọt ra ngoài không? Bây giờ mình sẽ test thử xem cái độ lọt tiếng. Đây. Rồi, bây giờ cho anh em nghe thử cái chất lượng âm thanh của nó nhé. Nói chung là theo đánh giá của mình thì cái lượng âm thanh của M1 này thì ở trong cái phân mức là có thể nói chung là nghe được, không đến nỗi là quá xuất sắc, âm thanh không phải quá là hay, bass không phải quá là chắc. Nói chung là một cái sản phẩm của Việt Nam thì mình nghĩ là ở cái M1 này nói chung là dùng mức là được, không đến nỗi ghi đánh giá là xuất sắc hay là hay gì cả. Đó, mình sẽ thử một bài khác nhé. Mình sẽ thử sang một bài khác, chúng ta thử nghe xem nó có sự khác bọt không nhá. Đúng là nghe thì nghe được, nhưng mà mình đánh giá thì không phải là cái tai nghe là quá xuất sắc. Để cho anh nghe thử này. Đó, để sát ở mic nhá. Đó, cái sự bass con này không ấn tượng lắm, nghe nó khá là nhạt nhòa. Tiếng chết thì cũng bình thường, không ở mức xuất sắc. Có thể là cái chất lượng màng loa mình nghĩ rằng nó không phải là quá là xịn thôi anh em, nghe được thôi. Rồi mình sẽ thử sang laptop để xem cái chất lượng âm thanh nó có cải thiện hơn chút nào không nhá. Rồi đây mình sẽ thử trên chiếc laptop này. Thật sự thì con
tai nghe này chỉ nghe ở mức trung bình đó. Mình không đánh giá xuất sắc, đánh giá cao hay là xuất sắc về em này. Chất lượng nghe ở mức vừa phải, chấp nhận được. Rồi cho anh em. Mình sẽ test được cái chế độ mà thử xem nó thoát âm như nào. Đó. Bây giờ sẽ sát mic nha. Nghe nó không có những cái điểm nhấn riêng như là tiếng bass nó rất là ấm hay là trầm gì cả. Nghe nó cứ đều em này vậy. Nhưng mà dù sao thì cũng là một cái sản phẩm giá rẻ thì nói chung là cũng không thể đòi hỏi nó quá cao, nó phải có những cái gì đó công nghệ vượt trội. Ok. Rồi như vậy thì ngày hôm nay mình đã có bài test chia tay em tai nghe M1 của nhãn hiệu là Bassy. Cảm nhận của mình về em tai nghe này thì cái chất lượng âm thanh của nó thì thực sự không phải là quá hay, quá xuất sắc, có những cái điểm nhấn gì nổi trội. Nó chỉ dừng ở mức dùng để nghe được thôi. Mình không đánh giá quá cao về em tai nghe này. Ngoài ra thì về cái trải nghiệm dùng như là khi cảm giác đeo em này thì mình thấy rằng nó cũng không đến nỗi là quá là vướng víu hay là đau tai. Nói chung là cũng nó khá là cái gì nó cũng kiểu đều ổn đấy. Và nó cũng chỉ do trang thì nó cũng chỉnh hơn một số cái tai nghe giá rẻ trên thị trường như là cái tai nghe 15k 20k thôi. Rồi như vậy đó là trên tay bài đánh giá nhanh của mình. Một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa các bạn có thể like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Và link mua sản phẩm thì mình để ở dưới phần mô tả nhé. Ok, xin chào và hẹn gặp lại.